Nếu như mà mình nói là mỗi ngày mình đều ghi chép các task phải làm trong ngày ra và giữ thói quen ghi chép sổ tay mỗi ngày, hẳn các bạn sẽ nói rằng mình là một người vô cùng chăm chỉ. Nhưng hoàn toàn ngược lại, bởi vì mình ý thức được bản thân là người có thiên hướng lười biếng, hay trì hoãn và vô kỷ luật, nên mình rất cần một hệ thống và một công cụ để keep on track và giữ mình theo đúng kế hoạch. Chào các bạn, và như đã hứa, ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục series về Planning Hack. Chủ đề ngày hôm nay mình sẽ nói về ghi chép sổ tay và dùng sổ tay để planning mọi thứ. Đầu tiên là vì sao mình lại chọn take note và sử dụng sổ tay. Thứ nhất, bởi vì tất cả những ý tưởng luôn luôn sẽ rất hay ho khi bạn tưởng tượng ở trong đầu. Nhưng chỉ khi các bạn viết ra thì bạn mới nhận ra được những lỗ hổng và có thể nhìn bức tranh ở một góc độ tổng quát hơn. Và đó là lúc mà mình rất hay nhận ra ý tưởng thực ra nó không hay như mình nghĩ. Thứ hai, một trong những hạn chế khiến cho tất cả mọi người không thể làm việc theo kế hoạch là bởi vì có những thứ đến rất là ngẫu nhiên. Ví dụ như là ý tưởng hoặc là cảm hứng làm việc. Rất có thể là mình đang đi ở ngoài đường hoặc mình đang rửa chén thì các ý tưởng đến với mình. Và lúc đó mình sẽ ngay lập tức take note. Và khi mà mình có được những cái ghi chép về những ý tưởng đó, và lúc mà mình không có cảm hứng làm việc thì mình sẽ đọc lại tất cả những ý tưởng để mình sẽ cảm thấy là đỡ lạc lối hơn. Và lý do thứ ba, tại sao không phải là ghi chép hoặc là ghi nhớ bằng smartphone mà lại là bằng sổ tay. Mình thích cảm giác viết bằng tay hơn. Khi mà mình viết ra trên giấy thì mình có thể vẽ được mũi tên, vẽ các mối quan hệ. Điều đó mình cảm thấy khá là phức tạp khi mà làm trên smartphone. Và cuối cùng là khi mà mình mở một cuốn sổ tay ra thì mình có thể nhìn được tất cả mọi thứ khá là bao quát, chứ nó không bị hạn chế bởi màn hình smartphone hoặc là các smart device khác. Cho nên một phần không thể thiếu của việc planning và làm cho tất cả mọi thứ gọn gàng, năng suất và tiết kiệm, đó chính là take note và set up sổ tay một cách hợp lý. Mình thường ghi chép bằng hai cuốn sổ, một là week planner để ghi ra các nhiệm vụ cần phải làm theo từng ngày trong tuần, và thứ hai là general notes để mình ghi lại tất cả những idea liên quan tới việc học của mình ở trường, việc viết lách cũng như là video các bạn đang xem cũng được ghi ý tưởng trong cuốn sổ này. Mình set up week planner như sau là mỗi tuần thì mình sẽ sử dụng 2 trang và chia thành 4 phần. Ghi từ thứ hai trong 7 ô. Và ô cuối cùng sẽ dùng để tổng kết và ghi chú lại các điểm quan trọng trong tuần. Và các bạn có thể từ sổ trắng, hoặc các bạn có thể mua các loại sổ có sẵn week planner như mình đang sử dụng. Và như vậy thì mình sẽ ghi ngày bên dưới các thứ và gạch đầu dòng cho các task cần làm trong ngày. Và mình dùng màu sắc để phân loại các task khác nhau. Màu xanh dương sẽ dành cho các meeting mà mình có trong ngày. Màu cam là các bài blog cần phải đăng. Và màu lá cây là dành cho các task ưu tiên hơn và phải hoàn thành trong ngày. Những task không được highlight nghĩa là mình có thể làm sau hoặc là chuyển sang ngày khác. Về general notes thì ở đây mình ghi lại những ý tưởng, những quotations hay và có thể là những điểm chính trong các cuộc meeting. Và bạn có thể bắt đầu bằng mọi cuốn sổ trắng như mình làm ở đây. Điều quan trọng nhất là phải giữ cho nó ngăn nắp, dễ nhìn, và bạn phải tạo được một hệ thống cho dù là thô sơ nhất. Vì như vậy bạn sẽ dễ dàng tìm kiếm. Và cách mình sử dụng ở đây một lần nữa đó là màu sắc. Mình sẽ chú ý highlight các tiêu đề. Điều tiếp theo là làm sao để việc đeo nó theo mình và sử dụng được thuận lợi nhất. Và chúng ta sẽ link hai cuốn sổ này với nhau bằng dây thun. Thêm một bì nhựa nhỏ ở bên ngoài. Mình có thể để các loại thẻ, giấy nhớ và tiền xu ở bên trong. Idea ở đây là mình muốn biến cuốn sổ kiêm luôn cả chức năng của một chiếc ví, nghĩa là có thể bỏ được tiền và giấy tờ đem theo cùng với sổ tay của mình. Ngoài ra thì mình dùng các miếng đánh dấu trang bằng kim loại để mình có thể đánh dấu được những mục quan trọng nhất để dở ra nhanh hơn. Nhưng các bạn cũng có thể sử dụng các mẫu giấy nhớ như mình dán ở đây. Và nếu như các bạn có điều kiện để đầu tư hơn, các bạn có thể đặt hoặc là tự làm lớp bì bằng giấy craft hoặc là bằng da để bao hai cuốn sổ lại. Và ở đây thì mình sử dụng bì da của Midori, mình sẽ để link ở bên dưới. Và bên trong là sổ tay, giống như cách mà mình đã kết nối cho các bạn xem.
Một trong những hạn chế lớn nhất của việc ghi chép tay đó là nó không có tất cả những tiện ích của một digital version. Chẳng hạn như là bạn không thể gửi lên các smart device. Thứ hai là bạn không thể nào Ctrl F và search keyword được. Thứ ba là khi bạn đã sử dụng xong hết giấy rồi thì bạn sẽ phải vứt cuốn sổ đi, và tất cả những thông tin trong đó bạn không thể nào lưu giữ lại một cách lâu dài được. Và cách mình sử dụng để khắc phục tất cả những vấn đề này đó là Evernote. Evernote cho phép mình đem lại tất cả những tiện ích của digital version cho những ghi chép tay của mình. Vào cuối ngày thì mình có thể scan lại các ghi chép quan trọng, đưa vào trong Evernote, cho phép mình phân loại thành nhiều nội dung khác nhau, xem được trên nhiều thiết bị khác nhau và chia sẻ cho những người khác. Ngoài ra thì một trong những tính năng mình rất thích đó là có thể tìm kiếm được từ những ký tự viết tay. Và hiện nay mình đang sử dụng phiên bản miễn phí 60MB của Evernote và mình thấy nó có đủ tất cả những thứ mình cần. Như vậy mình đã chia sẻ về cách take note và cách set up sổ tay. Hy vọng là nó sẽ giúp ích cho các bạn. Có 3 điểm quan trọng trong việc take note. Đầu tiên đó là bạn phải nghĩ ra được một hệ thống và cách tổ chức cho tất cả những ghi chép của bạn sao cho thuận lợi nhất và dễ kiếm nhất cho bạn. Thứ hai là bạn phải luôn luôn giữ mọi thứ gọn gàng, dễ nhìn và đẹp nữa thì càng tốt. Và cuối cùng đó là hãy kiên nhẫn để biến đây trở thành một thói quen của bạn. Và theo thông tin của rất nhiều người chia sẻ thì khi bạn làm một điều gì đó trong vòng 21 ngày thì nó sẽ trở thành một thói quen. Và rất cảm ơn bạn đã theo dõi cho tới giờ phút này. Nếu như bạn có bất kỳ đóng góp nào hay bạn muốn nghe về các topic nào tiếp theo thì hãy để lại comment bên dưới cho mình. Ok, và tạm biệt.